Bạn có tin rằng vũ khí mạnh nhất của người Việt không phải là nỏ thần, không phải là súng đạn, mà là sự im lặng? Tại làng Phù Đồng, có một cậu bé 3 tuổi không biết nói, không biết cười, nằm im như một tảng đá. Người ngoài nhìn vào tưởng đó là một đứa trẻ tật nguyền vô dụng. Nhưng họ đã lầm, đó không phải là sự im lặng của hư vô. Đó là sự im lặng của một ngọn núi lửa đang nén chờ ngày phun trào. Khi vó ngựa quân thù dày xéo non sông, khi vận nước ngàn cân treo sợi tóc, sự im lặng ấy đã vỡ òa thành tiếng gầm của một vị thần. Từ một đứa trẻ nằm nôi, Ngài vươn vai thành người khổng lồ, dùng tre ngà quét sạch cả một đạo quân xâm lược. Hãy cùng vũ trụ Đại Việt login vào hồ sơ của vị siêu chiến binh đầu tiên trong tứ bất tử để chứng kiến sức mạnh kinh hoàng của lòng yêu nước. Đất nước Văn Lang những năm tháng ấy không yên bình như trong những câu ca dao du ngủ. Đó là thời kỳ mà sự tồn vong của nòi giống Lạc Việt đang bị đe dọa bởi một cơn ác mộng có thật đến từ phương Bắc, giặc Ân. Hãy hình dung về giặc Ân không phải như những tên lính quèn trong phim cổ trang. Dưới con mắt của người dân Văn Lang thời bấy giờ, chúng là một cỗ máy chiến tranh khổng lồ và tàn bạo. Chúng mang theo công nghệ luyện kim tiên tiến hơn, vũ khí sắc bén hơn và một dã tâm nuốt chửng cả phương Nam. Đi đến đâu, vó ngựa của chúng giày xéo nát cỏ cây đến đó. Những ngôi làng trù phú ven sông Hồng bỗng chốc biến thành biển lửa. Tiếng kêu khóc của đàn bà, trẻ con vang vọng thấu tận trời xanh, hòa lẫn với tiếng trống trận, tùng, tùng, rợn người như nhịp đếm ngược của tử thần. Triều đình hùng vương rung động. Các lạc hầu, lạc tướng ngày đêm họp bàn nhưng không tìm ra kế sách. Quân đội triều đình tuy dũng cảm nhưng thô sơ, lấy gậy gộc chống lại gươm giáo, lấy da thịt chống lại áo giáp sắt. Server, Đại Việt đang đứng trước nguy cơ sập nguồn vĩnh viễn. Chính trong cái bối cảnh đen tối, ngột ngạt ấy, tại làng Phù Đồng, một ngôi làng nhỏ bé, nghèo nàn nằm nép mình bên dòng sông Đuống. Một sự kiện kỳ lạ đã âm thầm diễn ra, gieo mầm cho niềm hy vọng cuối cùng của cả dân tộc. Có một đôi vợ chồng già, sống cuộc đời hiền lành, tu nhân tích đức, nhưng lại chịu nỗi bất hạnh lớn nhất của người xưa, hiếm muộn. Một hôm, người vợ ra đồng thăm ruộng. Giữa cánh đồng bùn lầy quen thuộc, bà bỗng nhìn thấy một vết chân khổng lồ. Vết chân ấy to lớn một cách phi lý, không phải của người, cũng chẳng phải của voi hay hổ. Nó lún sâu xuống đất và kỳ lạ thay, tỏa ra một thứ ánh sáng mờ ảo, ma mị nhưng ấm áp. Thay vì sợ hãi bỏ chạy, một sự thôi thúc tâm linh mãnh liệt đã khiến bà đặt bàn chân nhỏ bé của mình ướm thử vào đó. Một luồng năng lượng lạ chạy dọc sống lưng bà. Và rồi, bà mang thai. 12 tháng ròng rã trôi qua, một thai kỳ dài bất thường như để báo hiệu đứa trẻ này không thuộc về thế giới phàm trần. Ngày đứa bé chào đời, trời đất không nổi giông bão, mọi thứ tĩnh lặng như tờ. Cậu bé khôi ngô, tuấn tú, da dẻ hồng hào, được đặt tên là Gióng, nhưng niềm vui ngắn chẳng tay gang. Cha mẹ Gióng dần nhận ra một sự thật đau lòng, đứa con họ mong mỏi bao năm lại là một đứa trẻ. Liệt, 3 năm trôi qua, 3 năm ròng rã. Trong khi những đứa trẻ cùng trang lứa đã biết chạy nhảy, nô đùa, biết chăn trâu cắt cỏ, thì Gióng vẫn nằm im trên chõng tre, không biết nói, không biết cười, không biết lẫy, không biết bò. Đặt đâu nằm đấy. Người làng bắt đầu xì xào bàn tán. Kẻ ác miệng thì bảo đó là quái thai, là điềm gở, báo hiệu tai họa. Người thương cảm thì thở dài tiếc nuối cho ông bà lão. Không ai hiểu được rằng sự im lặng của Gióng không phải là sự khiếm khuyết của trí tuệ, mà là trạng thái ngủ đông của một siêu năng lực. Gióng giống như một chiếc máy tính siêu cấp đang trong quá trình loading dữ liệu, hấp thụ linh khí của đất trời, nén chặt mọi năng lượng vào bên trong để chờ đúng thời điểm vàng kích hoạt. Ngoài kia, giặc Ân đã tiến sát đến chân núi Châu. Khói lửa đã ngửi thấy mùi khét lẹt trong gió, cả dân tộc đang nín thở chờ đợi cái chết. Và bên trong túp lều tranh siêu vẹo, Gióng vẫn nằm đó, đôi mắt mở to nhìn lên mái nhà thủng lỗ chỗ nắng, im lặng như một tảng đá ngàn năm. Một sự tương phản đáng sợ giữa sự ồn ào hỗn loạn của chiến tranh và sự tĩnh lặng tuyệt đối của người cứu thế. Nhưng quy luật của vũ trụ là vậy. Trước cơn bão lớn, biển bao giờ cũng lặng sóng nhất. Sự kiên nhẫn của định mệnh cuối cùng cũng chạm đến giới hạn. Khi quân giặc đã vây hãm kinh thành, vua Hùng trong cơn tuyệt vọng đã tung ra nước cờ cuối cùng. Sai sứ giả đi khắp hang cùng ngõ hẻm để tìm người tài cứu nước. Tiếng loa của sứ giả vang vọng khắp các nẻo đường, đánh thức những tiềm năng đang ngủ say. Và khi tiếng loa ấy vọng đến đầu làng Phù Đồng, tảng đá biết thở chõng tre ấy bỗng nhiên cử động.
Tiếng loa của sứ giả nhà vua vang lên đầu làng Phù Đồng như một hồi còi báo động xé nát sự tĩnh lặng ngột ngạt của buổi trưa hè. Ai là người tài giỏi? Hãy ra cứu nước. Nhà vua sẽ ban thưởng hậu hĩnh. Tiếng loa ấy mang theo sự khẩn thiết, sự tuyệt vọng của một triều đình đã cùng đường. Nó len lỏi vào từng ngõ ngách, từng căn bếp, gõ cửa lương tâm của từng người dân Việt. Bà mẹ của Gióng nghe tiếng loa mà lòng đau như cắt. Bà nhìn đứa con trai 3 tuổi vẫn nằm trơ trơ trên chõng, thở dài một tiếng sầu não. Con người ta 3 tuổi biết chạy, biết cười, con mình thì chỉ là cục thịt biết thở. Giặc đến nơi rồi, biết lấy gì mà chạy đây hả con? Lời than trách ấy, cộng hưởng với tiếng loa cứu nước bên ngoài, chính là mật mã kích hoạt cuối cùng. Đột nhiên, từ trên chõng tre, một luồng khí lực mạnh mẽ tỏa ra. Gióng mở mắt. Nhưng đó không còn là ánh mắt ngây thơ, vô hồn của một đứa trẻ nữa. Đó là ánh mắt rực lửa, sắc lạnh và uy nghiêm của một vị tướng quân ngàn năm tuổi. Cậu bé cựa mình, ngồi bật dậy dứt khoát như một chiếc lò xo nén lâu ngày được giải phóng. Mẹ ra mời sứ giả vào đây cho con. Câu nói đầu tiên trong đời, không phải ba, không phải mẹ, không phải đòi ăn. Đó là một mệnh lệnh. Một mệnh lệnh ngắn gọn, đanh thép vang rền như tiếng chuông đồng, khiến bà mẹ sững sờ đánh rơi cả rổ bát trên tay. Bà bùn rùn chân tay, nửa mừng nửa sợ, vội vã chạy ra mời sứ giả. Sứ giả bước vào túp lều tranh lụp xụp, nhìn thấy một đứa trẻ vắt mũi chưa sạch đang ngồi chễm chệ trên chõng. Ông ta định quát mắng vì tưởng bị trêu đùa, nhưng khi chạm phải ánh mắt của Gióng, sứ giả bỗng thấy lạnh toát sống lưng. Một áp lực vô hình đè nặng lên vai ông, khiến ông vô thức quỳ xuống, chắp tay hỏi: "Cậu bé, cậu muốn gì?" Gióng dõng dạc tuyên bố, giọng nói vang vọng như sấm rền: "Hãy về bảo nhà vua rèn cho ta một con ngựa sắt, một cái roi sắt, một bộ áo giáp sắt, ta sẽ phá tan lũ giặc này." Hãy dừng lại một chút để check VR yêu cầu này. Tại sao lại là sắt? Vào thời Hùng Vương, đồ đồng vẫn là chủ đạo. Sắt là công nghệ mới, hiếm và khó chế tác hơn nhiều. Yêu cầu của Gióng không đơn thuần là vũ khí, đó là một yêu cầu về nâng cấp công nghệ. Gióng hiểu rằng muốn đánh bại đội quân giặc ơn thiện chiến, ta không thể dùng gậy tre hay giáo đồng mềm ọt. Ta cần hạng nặng. Ta cần xe tăng, ngựa sắt, súng máy, roi sắt và áo chống đạn, giáp sắt. Sứ giả nghe xong, mồ hôi vã ra như tắm. Ông hiểu rằng mình không đang nói chuyện với một đứa trẻ, mà đang nhận lệnh từ một thực thể siêu nhiên. Ông vội vã dập đầu tạ lỗi rồi phi ngựa như bay về kinh đô báo cáo với vua Hùng. Tại Phong Châu, vua Hùng nghe tấu trình, mặt rồng rạng rỡ hẳn lên. Ngài biết rằng trời đã phái thần tướng xuống giúp nước. Ngay lập tức, một lệnh tổng động viên được ban bố. Tất cả kho tàng, sắt thép trong thiên hạ được thu gom. Những lò rèn đỏ lửa ngày đêm không tắt. Những người thợ rèn giỏi nhất Đại Việt được triệu tập để thực hiện đơn hàng quân sự lớn nhất lịch sử. Trong khi đó, tại làng Phù Đồng, Gióng sau khi đưa ra order xong, cậu bé lại nằm xuống. Nhưng lần này, cơ thể cậu bắt đầu có những biến đổi kỳ lạ. Cái bụng lép kẹp của cậu bỗng réo lên ầm ầm như sấm động. Cơn đói của Gióng không phải cơn đói thường. Đó là cơn khát năng lượng của một cỗ máy khổng lồ đang khởi động. "Mẹ ơi, con đói. Cơm đâu mang hết ra đây?" Nồi cơm ba thổi ra, Gióng ăn một loáng là hết sạch. Nồi 5, nồi 7 cũng biến mất trong chớp mắt như gió vào nhà trống. Gạo trong nhà đã cạn, nhưng cơn đói của siêu chiến binh vẫn chưa dứt. Bà mẹ già khóc ròng vì bất lực. Đúng lúc ấy, một phép màu của tình đoàn kết đã xảy ra, biến câu chuyện của một cá nhân thành huyền thoại của cả một cộng đồng. Bà mẹ già vét đến hạt gạo cuối cùng trong chum, cạo cháy dưới đáy nồi nghe, sột soạt đến não lòng, nhưng bát cơm đưa ra chỉ như muối bỏ bể. Gióng vẫn ngồi đó, há miệng chờ đợi, cái bụng vẫn réo lên những hồi còi báo động khẩn cấp. Năng lượng để vận hành một siêu chiến binh đâu phải chuyện đùa. Nó cần một nguồn nhiên liệu khổng lồ mà một gia đình nghèo không thể nào gánh vác nổi. Trong cơn túng quẫn, bà mẹ chạy ra ngõ, nước mắt ngắn dài kêu gọi xóm giềng: "Bà con ơi, cứu lấy cháu với. Nó ăn khỏe quá mà nhà tôi hết sạch gạo rồi. Giặc thì đang đến gần, nuôi nó lớn để nó còn đi đánh giặc." Lời kêu gọi ấy đã kích hoạt chiến dịch gọi vốn cộng đồng đầu tiên và vĩ đại nhất lịch sử. Người làng Phù Đồng, từ những ông già bà cả đến những đứa trẻ chăn trâu, không ai bảo ai, tự động chạy về nhà mình. Nhà giàu thì mang thúng gạo trắng, buồng chuối chín. Nhà nghèo thì vét nốt đấu ngô, củ khoai, thậm chí là quả cà muối mặn chát. Họ đội thúng, bưng bát, nườm nượp kéo đến nhà Gióng như chảy hội. Hãy nhìn kỹ vào những bát cơm ấy.
Đó không phải là cao lương mỹ vị. Đó là mồ hôi, là nước mắt, là sự hy sinh của những người nông dân quanh năm bán mặt cho đất. Họ nhịn miệng để nuôi quân. Họ dồn tất cả sinh mệnh của làng vào đứa trẻ kỳ lạ này. Gióng đón lấy tất cả. Cậu ăn không ngơi nghỉ. Cơm cà, cơm hầm, ngô khoai. Tất cả được nạp vào cơ thể cậu và lập tức chuyển hóa thành cơ bắp cuồn cuộn. Một cảnh tượng kỳ vĩ bắt đầu diễn ra trước mắt dân làng. Rắc, rắc. Tiếng xương cốt giãn nở vang lên giòn tan như tiếng cành khô gãy trong rừng vắng. Soạt. Bộ quần áo vải nâu trên người gióng rách toạc, không chịu nổi sức ép của lồng ngực đang phình to ra như một quả đồi. Cột nhà bắt đầu rung chuyển, mái tranh bị đội tung lên trời. Gióng vươn vai đứng dậy. Từ một đứa trẻ nằm nôi, cậu vụt lớn nhanh như thổi. 1 thước, 2 thước, rồi 10 trượng. Bóng của gióng đổ dài trùm kín cả ngôi làng, che khuất ánh nắng chiều gay gắt. Bây giờ, đứng trước mặt dân làng không còn là đứa bé gióng tật nguyền nữa. Đó là một titan bằng xương bằng thịt, sừng sững như ngọn núi sóc, cơ bắp cuồn cuộn như những dòng sông chảy xiết, hơi thở mạnh mẽ tạo thành những cơn gió lốc xoáy bụi mù. Gióng đứng đó, oai phong lẫm liệt, nhưng ánh mắt nhìn dân làng thì vẫn đầy ắp ân tình. Bởi cậu hiểu, từng thớ thịt trên người cậu được đắp nên từ những hạt gạo cơm cà của bà con. Đúng lúc ấy, mặt đất rung chuyển dữ dội. Rầm, rầm, rầm. Đoàn quân thợ rèn của nhà vua đã đến. Họ hì hục kéo theo những cỗ xe trâu nặng nề chở đầy vũ khí. Một con ngựa sắt khổng lồ cao hơn mái nhà, đen bóng, lạnh lẽo. Một chiếc roi sắt dài hàng chục mét, nặng ngàn cân. Một bộ giáp sắt dày cộp sáng loáng. Những người lính lực lưỡng nhất triều đình cũng không thể nhấc nổi thanh roi sắt. Nhưng gióng chỉ cần cúi xuống, nhẹ nhàng nhấc bổng nó lên bằng một tay như cầm chiếc đũa. Cậu khoác bộ giáp sắt vào người. Keng! Tiếng kim loại va chạm vang lên đanh thép. Vừa khít, gióng vỗ nhẹ vào mông ngựa sắt. Con quái thú kim khí ấy dường như cũng cảm nhận được chủ nhân đích thực của mình. Nó hí lên một tiếng vang động cả bầu trời. 2 lỗ mũi phun ra 2 luồng lửa đỏ rực, thiêu cháy cả một bụi tre gần đó. Hệ thống đã hoàn thiện. Phần cứng, vũ khí nhà vua và năng lượng, cơm gạo nhân dân đã được tích hợp hoàn hảo vào phần mềm, tinh thần yêu nước của gióng. Giờ ghê đã điểm. Trước khi gióng thúc ngựa lao ra xa trường, hãy tạm dừng lại một giây ở khoảnh khắc lịch sử này. Hình ảnh gióng vươn vai lớn dậy không chỉ là một chi tiết thần thoại phóng đại. Dưới lăng kính phân tích của con người hiện đại, nó ẩn chứa những thông điệp ngầm cực kỳ sâu sắc về cách mà một dân tộc nhỏ bé có thể hóa thành rồng chỉ trong một đêm để đối đầu với kẻ thù lớn mạnh. Đầu tiên, hãy nói về chi tiết lớn nhanh như thổi. Dưới góc nhìn quản trị hiện đại, đây chính là khả năng mở rộng quy mô cực đại của dân tộc Việt Nam trong tình trạng khẩn cấp. Bình thường, người Việt hiền lành, nhỏ nhẹ, thậm chí có phần an phận như chú bé nằm trên chõng. Nhưng khi biến số, chiến tranh xuất hiện, cả hệ thống lập tức kích hoạt chế độ thời chiến. Sức mạnh tiềm ẩn được đóng 1% công suất, biến một quốc gia nông nghiệp nhỏ bé thành một khối thép khổng lồ không gì phá vỡ nổi. Gióng chính là hiện thân của cái hào khí ấy. Bình thường thì ẩn tàng, hữu sự thì bùng nổ. Thứ hai, tại sao lại là 3 năm không nói không cười? Trong thời đại mà người ta thích flexing như hiện nay, sự im lặng của gióng là một bài học đắt giá về sự tập trung và tích tụ nội lực. Đó là triết lý, nói ít làm nhiều. Gióng không tốn năng lượng cho những chuyện vô bổ. Cậu dành 3 năm để quan sát, để lắng nghe hơi thở của đất trời, để nén chặt lò xo sức mạnh. Và câu nói đầu tiên cất lên không phải là tiếng gọi mẹ cha ủy mị, mà là một tuyên ngôn sứ mệnh. Đánh giặc cứu nước, đó là phẩm chất của bậc đại trượng phu. Đã không mở miệng thì thôi, mở miệng là định đoạt Giang Sơn. Thứ ba, công thức cấu tạo nên chiến thắng, cơm dân, sắt vua, thánh gióng. Đây là một phương trình hoàn hảo về nguồn lực quốc phòng. Ngựa sắt, giáp sắt, đại diện cho vai trò của nhà nước, của chính phủ trong việc đầu tư công nghệ, vũ khí. Nhà vua phải có tầm nhìn, phải dốc toàn lực ngân khố để trang bị những thứ tốt nhất cho quân đội. Cơm cà, gạo thúng, cơm dân, đại diện cho vai trò của nhân dân, của hậu phương vững chắc. Không có cơm của dân, người khổng lồ cũng chỉ là cái xác không hồn, lấy sức đâu mà mặc giáp. Thánh gióng chính là điểm hội tụ của ý đảng lòng dân, theo ngôn ngữ hiện đại, hay sự hòa quyện giữa vương quyền và thần quyền. Sức mạnh của gióng không đến từ một cá nhân siêu phàm tách biệt, mà gióng chính là tổng hòa sức mạnh của cả cộng đồng.
Mỗi người dân làng Phù Đồng, khi bỏ một nắm gạo vào nồi cơm chung, họ đã góp một phần sinh mệnh của mình vào chiến thắng đó. Cuối cùng, hãy nhìn vào vũ khí của Gióng. Ngựa sắt phun lửa, một hình ảnh ẩn dụ tuyệt vời về khát vọng làm chủ công nghệ cao của người xưa. Nhưng khi roi sắt gãy, Gióng dùng gì? Tre ngà. Điều này khẳng định một chân lý. Công nghệ là quan trọng, nhưng tinh thần và khả năng thích ứng mới là quyết định. Khi vũ khí hiện đại hỏng hóc, người Việt sẵn sàng dùng chính cây cỏ quê hương biến những thứ bình dị nhất thành vũ khí sát thương. Đó là đỉnh cao của nghệ thuật chiến tranh du kích. Lấy yếu chống mạnh, lấy thô sơ trị hiện đại. Bây giờ, khi đã hiểu rõ cấu trúc vận hành của siêu chiến binh này, chúng ta hãy quay lại chiến trường. Ngựa sắt đã hí vang, lửa đã phun rực trời. Giờ gơ đã điểm. Gióng nhảy lên lưng ngựa, cả một vùng đất dưới chân lún xuống tạo thành những ao hồ chằng chịt. Con tuấn mã kim khí dùng mình chuyển động, lao đi như một mũi tên xé gió, để lại đằng sau những vệt lửa dài ngoằng. Phía trước mặt là núi Vũ Ninh, nơi hàng vạn quân giặc Ân đang dàn trận như kiến cỏ, không hề hay biết rằng cơn ác mộng tồi tệ nhất của chúng đang lao đến với tốc độ của một thiên thạch. Gióng thúc ngựa lao thẳng vào trận địa quân Ân tại chân núi Vũ Ninh. Cú va chạm đầu tiên tạo ra một chấn động khủng khiếp như thiên thạch rơi xuống trái đất. Hãy tưởng tượng góc nhìn từ phía quân giặc. Chúng đang xếp đội hình lá chắn thép, dày đặc, tự tin rằng không gì xuyên thủng nổi. Bỗng nhiên, một bóng đen khổng lồ che khuất mặt trời ập xuống. Tiếng vó ngựa sắt nện xuống đất, tạo thành những đợt sóng xung kích, hất văng hàng trăm tên lính bay lên không trung như những con búp bê vải. Con ngựa sắt bắt đầu kích hoạt chế độ tấn công. Nó hí lên một tiếng dài chói tai, và từ hai lỗ mũi đen ngòm, hai luồng lửa đỏ rực phun ra dữ dội. Đây không phải lửa bếp thường, đây là ngọn lửa của sự trừng phạt. Cỏ cây xung quanh cháy xèo xèo, giáp sắt của quân giặc nóng đỏ lên, nung chín da thịt bên trong. Cả một cánh quân tiền phương của giặc Ân chìm trong biển lửa hỗn loạn. Gióng ngồi trên lưng ngựa, uy nghi như một vị thần chiến tranh. Tay cậu vung cây roi sắt ngàn cân. Vút, bốp. Mỗi cú vung roi tạo ra tiếng xé gió rùng rợn. Roi sắt quét đến đâu, quân giặc ngã rạp đến đó như ngả dạ sau bão. Tiếng kim loại va đập, tiếng la hét thất thanh, tiếng lửa cháy đùng đùng tạo nên một bản giao hưởng chết chóc. Tướng giặc Ân kinh hồn bạt vía, định quay đầu bỏ chạy nhưng không kịp. Đội hình của chúng đã bị xé nát vụn. Nhưng đúng vào lúc cao trào nhất, một sự cố bất ngờ xảy ra. Rắc! Một âm thanh khô khốc vang lên, lấn át cả tiếng chiến trận. Do lực đánh quá mạnh của Gióng, cộng với sự va đập liên hồi vào giáp cốt quân thủ, cây roi sắt, vũ khí công nghệ cao nhất của triều đình, đã bị gãy đôi. Một thoáng im lặng chết chóc trên chiến trường. Quân giặc thấy vậy, ngỡ rằng thời cơ phản công đã đến. Chúng hò nhau xông lên, định dùng số đông biển người để đè bẹp người khổng lồ tay không tấc sắt. Gióng không hề nao núng. Trong cái khoảnh khắc sinh tử ấy, cậu nhìn xuống bên đường. Một bụi tre ngà vàng óng, ken dày đặc, đang đứng hiên ngang giữa khói lửa. Không cần suy tính, Gióng cúi người xuống, bàn tay khổng lồ nắm chặt lấy cả bụi tre. Phụt! Cậu nhổ phăng cả bụi tre lên, rễ đất còn bám chùm vương vãi. Giây phút ấy, cây tre Việt Nam, biểu tượng của sự hiền hòa mộc mạc, chính thức chuyển hệ thành vũ khí hủy diệt. Gióng quất cả bụi tre vào đám tàn quân. Những thân tre đằng ngà dẻo dai, cứng như thép, quật vào đâu là nát tan đến đó. Lá tre sắc lẻm cứa rách da thịt quân thủ. Gai tre móc vào áo giáp, lôi tuột chúng xuống ngựa. Sức sát thương của bụi tre còn kinh khủng hơn cả roi sắt. Bởi roi sắt chỉ đánh theo đường thẳng, còn bụi tre với tán rộng quét một diện rộng. Quân giặc Ân vỡ trận hoàn toàn. Chúng dẫm đạp lên nhau mà chạy, xác chất thành gò đống. Máu giặc nhuộm đỏ cả dáng triều Vũ Ninh. Gióng thúc ngựa đuổi theo đến tận chân núi Sóc. Con ngựa sắt phun lửa quá hăng, lửa bén vào những bụi tre ven đường, hun khói khiến thân tre đổi màu vàng óng ả. Dân gian bảo đó là lý do tre vùng này có màu vàng đặc biệt, gọi là tre đằng ngà. Trận chiến kết thúc nhanh như một cơn lốc. Quân Ân bị quét sạch khỏi bờ cõi. Gióng dừng ngựa trên đỉnh núi Sóc Sơn, nhìn xuống Giang Sơn vừa được giải phóng. Khói bụi lắng xuống, trả lại sự bình yên vốn có cho đất trời. Sứ mệnh của siêu chiến binh đã hoàn tất. Đứng trên đỉnh núi cao lộng gió, Gióng từ từ cởi bỏ bộ giáp sắt nặng nề, biểu tượng của chiến tranh, để lại trên một tảng đá phẳng. Cậu không quay về kinh đô nhận tước phong, cũng không về làng gặp mẹ.
Cậu một mình một ngựa, lặng lẽ bay thẳng về phía trời xanh thẳm, để lại cho trần gian một nỗi tiếc thương vô hạn và một câu hỏi lớn về lẽ sống của người anh hùng. Trên đỉnh Sóc Sơn lộng gió, nơi mây trắng vờn quanh những tàng cây cổ thụ, Gióng từ từ xuống ngựa. Cậu cởi bỏ bộ giáp sắt đẫm máu quân thù, treo nó lên một cành cây. Hành động ấy nhẹ nhàng, thanh thản như trút bỏ một gánh nặng ngàn cân. Chiến tranh đã qua rồi, sắt thép lạnh lẽo không còn cần thiết nữa. Gióng quay mặt về phía quê nhà Phù Đồng, cúi đầu lại tạ mẹ cha một lần cuối. Cậu không thể về phụng dưỡng cha mẹ già như một người con bình thường, bởi sứ mệnh của cậu thuộc về non sông và thân xác cậu giờ đây đã thuộc về cõi thiên. Rồi, trước sự chứng kiến của đất trời, Gióng cùng ngựa sắt từ từ bay lên. Bóng người và ngựa nhỏ dần xuyên qua những tầng mây ngũ sắc, rồi tan biến vào hư không. Không để lại dấu vết, không đòi hỏi công danh, không màng phú quý. Vua Hùng nhớ ơn cứu nước, phong cho Gióng là Phù Đồng Thiên Vương, lập đền thờ ngay tại quê nhà để ngàn thu hương khói. Nhưng di sản mà Thánh Gióng để lại cho chúng ta không chỉ là ngôi đền hay danh hiệu, nó hiện hữu ngay trên mặt đất này. Hãy nhìn những ao hồ tròn vo nằm rải rác từ Kim Anh, Đa Phúc cho đến Sóc Sơn. Truyền thuyết kể rằng đó chính là những vết chân ngựa sắt lún sâu xuống đất năm xưa, nay đã hóa thành những tấm gương nước soi bóng mây trời. Hãy nhìn những bụi tre ngà vàng óng, đó là minh chứng cho ngọn lửa nhiệt huyết đã từng thiêu đốt kẻ thù. Và quan trọng hơn cả, Thánh Gióng để lại cho hậu thế, đặc biệt là thế hệ trẻ 2026, một bài học nhân sinh quan sâu sắc về triết lý, công thành thân thoái. Trong thế giới hiện đại đầy rẫy sự tranh giành quyền lực và danh vọng, hình ảnh Thánh Gióng bay về trời là một cú tát vào thói hư danh. Ngài dạy chúng ta rằng, người anh hùng thực sự là người biết xuất hiện đúng lúc đất nước cần, cháy hết mình vì nghĩa lớn và biết lặng lẽ rút lui khi sứ mệnh đã hoàn thành. Gióng không ở lại để làm quan, để nhận bổng lộc hay để flex chiến công. Bởi lẽ, lòng yêu nước là vô điều kiện. Nó giống như không khí, bình thường thì vô hình, nhưng thiếu nó thì dân tộc này tắt thở. Gióng đã về trời, hay thực ra Ngài chưa bao giờ đi đâu cả. Ngài đã hóa thân vào hồn thiêng sông núi. Ngài trở lại trạng thái ngủ đông trong tâm thức của mỗi người Việt Nam. Để rồi mai này, mỗi khi Tổ quốc lâm nguy, hàng triệu Thánh Gióng trẻ tuổi khác sẽ lại nghe thấy tiếng gọi của non sông, lại vươn vai đứng dậy, biến những thứ bình dị nhất thành sức mạnh phi thường để bảo vệ Giang Sơn này. Huyền thoại Thánh Gióng kết thúc ở đó, nhưng dòng máu Phù Đồng thì vẫn đang chảy nóng hổi trong huyết quản của tôi và bạn, ngay lúc này.